Hello có nghĩa xin chào Goodbye tạm biệt Thì thào Whisper Lai nằm Sleep ngủ Dreamer Thấy cô gái đẹp see girl beautiful I want Tôi muốn Kiss hôn Lip môi Eyes mắt Sướng rồi Oh yeah Long dài Short ngắn Thô cao Here đây There đó Which now Where đâu sentence có nghĩa là câu lesson bài học rainbow cầu vồng husband là đức ông chồng daddy cha bố please don't xin đừng darling tiếng gọi em cưng mary vui thích cái sừng là hon rách rồi sai đỡ chữ ton tu sinh là hát A song một bài nói sai sự thật to lie go đi come đến một vài là xăm đứng stand lúc ngó lie nằm five năm four bốn how come play chơi one life là một cuộc đời happy sung sướng laugh cười cry kêu Lover tạm dịch người yêu Charming duyên dáng Mỹ miều graceful Mặt trăng là chữ the moon World là thế giới Sớm xuân, lake hồ Dao knife spoon muỗng Quốc hầu Đêm night đắc tối Khổng lồ giant Phân vui Đai chết Nia gần Sorry, xin lỗi. Darden, wise khôn. Bury có nghĩa là chôn. Our souls tạm dịch linh hồn chúng ta. Xe hơi du lịch là car. Sơ ngài, lót đức, thưa bà, madam. Thousand là đúng mười trăm. Ngày đây, tuần week năm hour, giờ. Wait there, đứng đó đợi chờ. Nightmare, ác mộng. Dreamer, pray call. Trừ ra, except. Deep sâu. Daughter, con gái. Rich cầu, pond out. Enter, tạm dịch, đi vào. Thêm for, tham dự. Lẽ nào lại sai? Shoulder, cứ dịch là vai writer, văn sĩ, cái đài radio. A bowl là một cái tô, chữ tia, nước mắt, tung mồ, misco. Máy khâu dùng tạm chữ sâu, kẻ thù dịch đại là phâu chẳng lầm. Shelter tạm dịch là hầm, chữ shout là hét, nói thầm, whisper. What time? Là hỏi mấy giờ? Clear trong, clean sạch, mờ mờ là dim. Gặp ông ta dịch, see him. Swim bơi, wait lội, draw chìm chết trôi. Mountain là núi, hill đồi. Valley thung lũng, cây sồi, oak tree. Tiền xin đóng học, school fee. Yêu tôi dùng chữ love me chẳng lầm. To steal, tạm dịch cầm nhầm tẩy chay boycott gia cầm poultry kettle gia súc ong bi something to eat chút gì để ăn lip môi thăng lưỡi teeth răng exam thi cử cái bằng license Lovely có nghĩa dễ thương, Pretty xinh đẹp, thường thường so so. Lotto là chơi lô tô. Nấu ăn là cook. Wash clothes, tặt đồ. Push thì có nghĩa đẩy xô. So. Marriage, đám cưới. Single, độc thân. Foot thì có nghĩa bàn chân. Far là xa cách, còn gần là near. Spoon có nghĩa cái thìa, toán trừ subtract toán chia divide, dream thì có nghĩa giấc mơ, month thì là tháng, thời giờ là time, job thì có nghĩa việc làm, lady phái nữ, phái nam gentleman, close friend có nghĩa bạn thân, leaf là chiếc lá, còn sun mặt trời. Fall có nghĩa là rơi. Welcome chào đón, mời là invite. Short là ngắn, long là dài. Mũ thì là hat, trước hài là shoe. Autumn có nghĩa mùa thu. Summer mùa hạ, cái tù là jail. Duck là vịt, pig là heo. Rich là giàu có, còn nghèo là poor. Crab thì có nghĩa con cua, church nhà thờ đó, còn chùa temple. Aunt có nghĩa gì cô? Chair là cái ghế, cái hồ là pool. Late là muộn, sớm là soon. Hospital bệnh viện, school là trường. Dew thì có nghĩa là sương. Happy vui vẻ, chán trường, weary exam có nghĩa kỳ thi, nervous nhút nhát, mommy mẹ hiền, region có nghĩa là miền, interrupted gián đoạn, còn liền next to, coins dùng chỉ những đồng xu, còn đồng tiền giấy paper money, here dùng để chỉ tại đây, a moment một lát, còn ngay right now brothers in law, đồng hào, farm work, đồng áng, đồng bào, fellow countrymen, narrow-minded, chỉ sự nhỏ nhen, open-headed, hào phóng, Con hèn là min. vẫn còn dùng chữ still, kỹ năng là chữ skill khó gì, gold là vàng, graphite than chì, Munia, tên gọi chim gì? Kestrel, chim cắt, có gì khó đâu? Micron kite là chú diều hâu. Wobbler, chim chích, hải âu, petrel. Stupid có nghĩa là khờ. Đào lên, đào xuống, stir, nhiều nhiều. How many có nghĩa bao nhiêu? Too much, nhiều quá. A few, một vài right là đúng wrong là sai chess là cờ tướng đánh bài playing card flower có nghĩa là hoa hair là mái tóc da là skin buổi sáng thì là morning king là vua chúa còn queen nữ hoàng wonder có nghĩa lang thang màu đỏ là red màu vàng yellow Yes là đúng, không là no. Fast là nhanh chóng, slow chậm gì. Sleep là ngủ, go là đi. Weakly ốm yếu, healthy mạnh lành. White là trắng, green là xanh. Hard là chăm chỉ, học hành, study. Ngọt là sweet, kẹo candy. Butterfly là bướm, Bee là con ong. River có nghĩa dòng sông. Wait for có nghĩa ngóng trông đợi chờ. Dirty có nghĩa là dơ. Bánh mì bread còn bơ butter. Bác sĩ thì là doctor. Y tá là nurse, teacher, giáo viên. Matt dùng chỉ những kẻ điên. Everywhere có nghĩa. Mọi miền gần xa a song chỉ một bài ca ngôi sao dùng chữ star có liền